Nguyệt xin chào tất cả các bậc phụ huynh và các bé trường mầm non Học Đức. Hôm nay, cô Nguyệt sẽ hướng dẫn các bậc phụ huynh tạo hình gấp máy bay đồ chơi bằng giấy. Việc hướng dẫn các bậc phụ huynh tạo hình gấp máy bay đồ chơi là để các bậc phụ huynh có thể hướng dẫn các con tự làm đồ dùng đồ chơi bằng nguyên liệu sẵn có trong thời gian ở nhà. Thứ hai là rèn sự khéo léo của đôi bàn tay và các ngón tay cho các con khi làm đồ dùng đồ chơi. Và thứ ba là rèn sự tập trung chú ý cho các con. Sau đây, xin mời tất cả các bậc phụ huynh hãy cùng quan sát và thực hiện gấp máy bay bằng giấy cùng cô Nguyệt nhé. Để gấp được máy bay thì đầu tiên nguyên liệu chúng ta cần phải có đó là một tờ giấy hình chữ nhật. Chúng ta sẽ gấp đôi tờ giấy theo chiều dọc. Mục đích của gấp đôi tờ giấy như thế này là khi lát nữa chúng ta gấp máy bay thì sẽ gấp được đều hơn. Sau đó chúng ta sẽ mở tờ giấy ra và thực hiện gấp lần lượt từng góc của tờ giấy vào phía bên trong, làm sao cho các góc của tờ giấy trùng khít với cái nếp gấp ở giữa này. Sau đó chúng ta sẽ gấp tờ giấy xuống và lại thực hiện gấp lần lượt từng góc của tờ giấy vào giữa. Khi được một hình như thế này rồi thì chúng ta sẽ gấp ngược lại và gấp lần lượt từng cánh của máy bay. Vậy là chúng ta đã hoàn thành gấp máy bay bằng giấy rồi đấy. Ngoài gấp máy bay bằng giấy ra thì các bậc phụ huynh có thể hướng dẫn các con làm được những đồ chơi bằng giấy như là thuyền buồm và chong chóng đấy. Qua video vừa rồi, cô mong rằng các bậc phụ huynh có thể hướng dẫn các con tự làm được rất nhiều đồ dùng đồ chơi cho các con tự chơi với những đồ chơi mà mình làm ra. Và hơn hết là để các con có thể tránh xa được điện thoại và tivi đấy. Vậy là buổi học hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cô xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bậc phụ huynh và các bé trong buổi học lần sau.